searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Keira. The sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find her, with Keira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt that all was lost, until Keira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Ok, nói chung nôm na vừa nói cái đoạn cutscene đấy nói về cái việc mà mình vừa trải qua với cả Keira đấy. Là cái thằng elf mà hẹn gặp với Ciri thì bị làm sao đấy và không gặp được Ciri nữa. Và có thể mấy cái bà phù thủy của Crookback Bog đã biết về tình hình của Ciri nên là đưa đi tìm đấy nhá. Ui, Water Hag là con gì? Bastard. Ui. Ai, đau. Ồ, cái lông đấy. Ôi, lau màn hình. Con này có water essence. Có thể giết thêm khoảng vài con nữa cho nó ngon nhỉ. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison. Tớ nói chuyện với hồn à? Gọi hồn à? Keira, what are you doing? Keira, em đang làm gì đấy? You gave me quite a start. But nay the mage says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Đây là cái đèn mà tìm được từ cái hang của thằng... I'll explain later. Elf Now tell me, to what do I owe the pleasure? Giải thích xem anh ở đây làm gì. Em có nghe được thông tin gì về những phù thủy khác ở Lodge không? None. We can't know too much about one another these days. It's safer that way. Even tried to contact one another? I've wanted to many times. Cái này là nói lại như cũ à? But I've no way of knowing. Rồi skip đi. Mấy cái này ấy rồi này. Hai cái này là hỏi rồi. Giờ hỏi tại sao em lại muốn cái Why do you want the lamp? You just witnessed why. To communicate with lost souls. Didn't know you were interested in that kind of magic. There's nothing wrong with it. Cái đèn đấy để có thể Why mình the giao elf tiếp với promise cả you the lamp? cái We traded linh hồn for bị it. mất rồi. He needed powerful magic and sensed I was no common wart charmer. I brewed him a potion to delay nervous tissue degeneration, stave off memory loss or some such. Who do you want to use it on? He didn't say. Để mà đổi lấy cái gọi là cái potion mà con này nó làm ấy, để cho cái thằng elf kia thì đổi lại là thằng elf kia sẽ đưa cho cho Keira cái đèn dầu. Em nói là em có việc cần nhờ anh. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer, you've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that Một haunt hòn it. đảo bị They kiểu claim none who go there return. kiểu ma How ám did ấy. it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse?
You're so good at these things. Anh giỏi nhiều thứ khác nữa cơ. Keira nói vậy. Sao lại em lại muốn bỏ cái lời nguyền này, làm bỏ cái lời nguyền này? Nói chung qua thì có một cái hòn đảo nào đấy mà bị bọn nguyền hay bị ám. Khi mà chiến tranh xảy ra với Nilfgaardian thì người dân đến đấy xin thức ăn hay là chỗ trú gì đấy như thế thì đều bị giết hết. Như thế nếu mà mình không dịch đúng, dịch kịp thì lúc mà mình edit lại mình dịch cho các bạn nhé. Why are you so intent on this? I'm not, the local peasantry is. The Isle, miss, you've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Uh-huh. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think, your image, that's all you care about. The point is, listen, I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. Cái này muốn phá bỏ lời nguyền để mà cái bọn dân làng ở đây thấy là Keira là một phù thủy tốt đấy, giúp được nhiều cho dân làng, thì họ sẽ bảo vệ kiểu danh tính và địa điểm của Keira không bị lộ ra cho cái bọn witch hunter hay là bọn săn phù thủy ấy. Đấy. Cũng có thể có bạn nào hỏi mình là tại sao không chơi cái phần tiếng Việt ấy, thì nói thật là mình hiểu tiếng Anh hơn và mình thích tiếng Anh hơn, nên là chơi phần bản tiếng Anh. So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say Người he dân had them đến cái poisoned. hòn đảo đấy để A tìm real thức ăn, gentleman. nhưng mà đều bị giết. Well, I never met him, but he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the Có isle người bảo told là me. họ bị A mage lived on the island? người chết. Did you know him? Where is he now? We were friends. Cái phù thủy mà Sadly, sống he ở trên cái died that day as well. hòn đảo đấy, Very em có few biết về họ survived. không? Yet even Bảo those là who bạn của escaped Keira, the nhưng mà isle soon cái ngày suffered hôm đấy thì agonizing deaths. phù thủy chết rồi, Strangely, they did not seem to have been poisoned. mà họ không phải chết bởi vì đầu độc. All Thế right, nên là anh sẽ I'll giúp help. em rồi. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Sao em không đi với anh? Can't you just come with me? I tried to go to Fyke Isle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Cái lời nguyền của Nice of you to send me phép thuật there. ở đấy I experienced an khỏe acute quá nên nasal con này không chịu hemorrhage. được. You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use, provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. How's the lamp actually work? Cách sử I dụng mean, do I just rub cái it, or đèn như do thế I nào? have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you, it might not be the most pleasant experience. Hoặc là cứ đặt cạnh Figured as đống much. xác, Tell you all about Yeah, it I think- I later. think Maybe you'll skip the learn. drastic bits. You'll need to do neither. thì thầm ấy. I'll Có give you a cái- Xenovox. It's a bauble that will us speak over some distance. đây là điện You thoại will này. tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Xenovox là hãng điện thoại chắc của Never thời heard of a Xenovox. thời này. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it.
So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. Cái Novox này có vẻ như là không phải là một cái món hàng nhiều, rất là hiếm, giống kiểu như RTX 3080 ngày hôm qua vậy. 5 giây đã bán mẹ nó hết rồi. So where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. Wait, what? So where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to cái the điện elven thoại. mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. Cái điện thoại này là tìm được cùng với cả cái đèn ở trong cái hang đấy. I need to know anything else before I go? Cần biết thêm cái gì không? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fyke Isle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Gặp em sau nhỉ? Thank you. Cảm ơn. Không có gì, em anh lúc nào chả giúp được. Rồi, đi làm nhiệm vụ. Đấy, nói chung là bây giờ thì nhiệm vụ này là nhiệm vụ đi giúp em Keira, gọi là giải lời nguyền ở trên cái đảo gọi là Fyke Isle, đúng không? Đâu rồi, đâu. Đây cái này. Đấy, là cái đảo này. Ok, nói chung cái có gì mình cắt ra cái đoạn này xong mình đến cái chỗ Fyke Isle này thì mình Fyke Isle này thì mình lấy ra cho các bạn nhé. Run, Roach. Ra tận đảo bên này. Geralt, can you hear me? How goes it? Bắn Where cả are mình you? ạ. Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Wonderful. Em vừa hỏi là có kiểu kiểm tra xem là cái điện thoại này có hoạt động hay không ấy, nhưng mà điện thoại này chỉ dùng được một chiều thôi. Thế nên là Keira bảo là anh phải tin tưởng vào em. Đấy. Cái gì? Gọi là cảm giác của người phụ nữ à, kiểu thế. Cú thuyền bạn ơi. Geralt, are you on the isle yet? Yes. Does the Xenovox work? Can Yes. you hear me? Yes, I can hear you. What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. Rõ ràng là nghe được mà thằng này lại bảo không nghe được. Ai hết đấy? Sao con kia nó bơi kiểu đéo vậy? Ôi nhìn kìa. Anh nhìn thấy nó bơi không? Cái con đằng sau nó bơi á.
Con cái đứa gào thét là đứa nào ấy? Fast travel đến đây được à? Let's try Keira's lamp. They're onto us. They're not letting Graham in. Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he sat his arse on silk pillows, likely be gobbling meat. With no notion he's coming to tear him to shreds. Way's clear, lads. At him! Bọn này là đến đây để giết cái ông chủ của cái nơi này. Nếu mình không nhầm thì là như thế. Nếu mình hiểu không nhầm thì là như thế. Come on. Thế, tiếng gì đấy? Wonder what led them here. Hunger or greed. Không hiểu sao họ đến đây là do đói hay là tham lam. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, chúng ta phải chạy Millie, khỏi what's đây. with you? Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? Millie làm sao vậy? I don't know. So burning. Ah! Nóng quá. What? No. No, stay back. Don't leave me. Đừng bỏ tôi. Sao? Nóc. Có ai ở nhà không ạ? Nhà ma vậy. Peasants didn't come here to ask nicely. Bọn người dân kiểu đến đây là để đập phá thì đúng hơn, chứ không phải là đến Place đây is để... full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on. You needn't be so detailed. Hóa ra là em Keira vẫn nghe thấy mình đang nói á, mình vừa dọa em ấy là chỗ ấy quá là nhiều chuột. Và cheese này hỏi sao nhiều chuột. Đi mày. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter.
To the top! Cái bọn này là cái bọn hai cái mấy cái thằng ở ngoài nó đến là nó giết chết cái ông gì ở đây rồi. Cái bóng gì kia đấy. Nó có tiếng đéo ấy, như là có người đây nhỉ. Ồ, gì lại thật lắm chuột thế này. Có người gõ cửa. Many must have died here. Rất là nhiều người đã chết ở đây. Ôi ôi ôi, có người gõ cửa anh em ơi. Cửa mở mà. Không sao, mình là Witcher mà. Mình có khả năng siêu nhiên mà. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Cái đống chuột này là cái đống Có chuột the mà cái mange bọn maybe? nhà giàu ở đây nó giữ anh em ạ. Oh, and that stench! Còn cái bọn dân đến đây để mà giết cái bọn nhà giàu này thì thả mấy con chuột này ra. Ôi, con vàng ạ. Dũng sĩ diệt chuột. Dũng sĩ diệt chuột. Cửa nó kéo kẹt nữa chứ. À, cửa nó đóng à? Sao đây? Sống bị làm sao ấy? Bắc à? Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Ông này ông đang bảo là tao sẽ không gặp mấy cái thằng kiểu dân hèn đấy đâu. Thế. Xong rồi có thằng đến báo là bọn dân nó đã kiểu tự phá vào rồi ấy.
Đây nó tự bật đấy. Lên tiếp à? Cái này là bị bug hay là nó làm để dọa mình vậy? Bởi vì nó không còn làm cái này đâu, mình cũng sợ lắm rồi đấy. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Thằng này đến đây để Strange ăn you're cắp still tiền. here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Rồi đủ mẹ rõ thế tức là trong cái tòa tháp này nó có một cái con quái vật nào đấy. Tại vì các bạn biết sao không? Cái thằng này là không phải cái thằng chết lúc mà đánh nhau với giết cái ông mà sống ở đây đâu. Mà thằng này nó đến sau khi mà cái nhà mà người giàu ở đây mà sống ấy, chết rồi. Đấy. Tiền của bố mày. Đấy. Nó đến đây để xem còn gì ông ấy. Đấy. Thì bị cái gì đấy tấn công. Gì đây? Có nghe thấy tiếng chân không? Bây giờ còn lag nữa. What the hell? Nghe như nó sắp gãy với cái cầu thang đấy vậy. Where are you? Oh. Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Một phòng nghiên cứu ở đây. Sao cái tiếng gọi của em này nó nghe kinh vậy, nó không là đéo có gì hay rồi. Ôi ơi. Chết kiểu góc nhìn thứ ba. Gì kia? À, cái áo à? Tưởng là ma. Đéo gì đấy? Đứng gì đấy? Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. Phòng thí nghiệm. Annabelle. Ma Annabelle à? Why did you leave?
You claim to love me. Tại sao anh lại rời đi? Anh bảo là anh yêu I'm em mà. cold. Lạnh lắm. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Anh đến đây để làm hại tôi hả? Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Tôi chỉ muốn phá bỏ lời Your turn nguyền to tell của me who cái you are. tòa The tháp này other thôi. ghosts, Anh em they của couldn't see me. cái đảo này I'm thôi. special. Always was. The rare Tôi là một beauty. người đặc biệt. The Lord's daughter. Con gái của These lands, as bá tước far ở as vùng the eye này. can see, were ours. Là một kiểu cô gái rất là xinh My đẹp. family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. Gia It đình was con not này to be forever. trốn ở trong cái tòa tháp này để đợi khi chiến tranh kết thúc ấy. Đây là tòa tháp của cái một thằng phù thủy. Ở thằng phù thủy đấy là ai? Mage who lived here. Who was he? Alexander? Thằng phù thủy đấy tên là I hardly knew Alexander. him. He spent most of his time locked away in this tower. Tôi không biết quá nhiều về anh ấy. He's dead too, you know. Và bây giờ anh ấy cũng chết rồi. They're all dead. Cả mọi người đều Mountains chết. of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You Tất cả will mọi người abandon me đều as bỏ tôi. well. If I can Kể lift cả, the kể curse, cả một người you kiểu yourself will be free to leave. đã hứa rằng sẽ yêu tôi mãi mãi. Và xong Carol bảo là nếu mà tôi có thể phá bỏ được lời nguyền này thì bạn sẽ được tự kiểu do chuyện gì đã Tell xảy me what ra happened ở here. chỗ này. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? Người dân đến đây để hỏi No. thức ăn They đúng came không? to rob and kill. They Không, thought họ us đến đây rich, để believe cướp we'd và stowed ourselves giết. away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Mà chúng tôi cũng Too chỉ có little một to ít, share with those who came. cũng ít đồ ăn thôi, They không đủ để slaughtered mà everyone. chia sẻ với I họ. heard my father Nên là cry họ đã out, giết but hết the tất cả mage mọi told me người. not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. Còn em này thì If I trốn was đi. discovered, I was to drink it. Và He cái said thằng, everything would be all right. cái thằng phù thủy đấy đưa cho con này một cái lọ thuốc và bảo là nếu mà bị phát hiện ấy thì hãy uống cái thuốc này. Và nếu mà uống thì mọi chuyện sẽ ổn thôi. Không có chuyện gì sẽ xảy ra. What happened then? Sau khi uống thì chuyện gì xảy ra? Fear. Terrible fear. Nỗi sợ. I feared the men who approached, but I also feared the potion, drinking it. Didn't trust the Tôi sợ mage. tất cả những người. In the village, they Điểm claimed đến. he meddled in disease. Not curing it, but Mà tôi cũng sợ causing cả it. cái thuốc They độc. said he lured thuốc này rats nữa. into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My Tôi beloved nghe thấy Graham. anh ấy Graham. He called to me. I gọi opened the tôi. door for him, but others rushed in. They lunged at me and Tôi đã mở cửa cho anh ấy nhưng mà những người khác kiểu lao về phía tôi ấy. Con này sợ uống thuốc là tại vì không tin tưởng cái thằng phù thủy kia. Your beloved failed to save you. Vậy là người yêu cô đã không cứu được cô à? there Tại were sao? too many. Tại vì họ có quá Leave nhiều her người. be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. Anh ấy đã cố They gắng just ngăn họ lại. laughed. Nhưng mà họ chỉ cười ghẹo thôi. Chắc là bị gang bang rồi anh em ạ. Did they hurt you? Họ đã làm They gripped tổn my thương cô arms. sao? Tore at my dress. Ấy, xé cả váy ra này. Úi I dồi managed to ôi. free myself and drink the potion, and then Tôi đã cố gắng chạy thoát và uống được nothing. Poisoned. That how you died? một cái lọ thuốc. No, Bị for cô I độc à? later awoke. I was alone, it was dark. Tôi đã dậy, tôi đã thức dậy Only về there were rats everywhere. Dozens. sau đó nhưng mà tôi chỉ còn một mình tôi thôi, And I và mọi thứ kiểu tối tăm và couldn't move. quanh tôi thì chỉ toàn là chuột. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were Thuốc, everywhere. thuốc ngủ All over me like insects.
My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. Con này là bị chết bởi vì chuột ăn. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? À đúng rồi, có một cái xác rất là mới. You còn weren't mới. the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. Ở trong cái tòa tháp này. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man looked like a monster had attacked him recently. Trông giống như có một con quái vật nào đấy đã tấn công anh ấy. How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. Có một con quái vật nào đấy đi săn ở đây. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You ought to be my savior, not my tormentor. I'm just asking. Tại sao anh hiểu hỏi nhiều câu hỏi thế? Nó bảo nó tức giận, nó bảo thế. Và anh đến đây để giúp tôi sao? Hỏi mấy câu hỏi thôi mà. Càng nhiều thông tin thì mình càng giúp được chứ sao? Bạn làm gì mà căng? Cô có thể nói chuyện được với cái linh hồn khác không? No, I'm alone here. The Không, others they tôi một flee mình ở when they đây. see me. I know not why. Những người khác You do not fear me, do you? họ chạy đi khi mà thấy tôi. Used to dealing with ghosts. Không cái gì mà không, sợ bỏ mẹ ra lại còn. There's something about you. You're different. Điều kéo tin. Hỏi có sợ không? Sợ bỏ mẹ ra. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Một cái lời Only nguyền love's được sinh power ra can bởi hope to sự lift it. ghét bỏ ấy kiểu thế. Who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Và người yêu của cô, Graham. anh cũng đã chết chưa? No, he lives. À, vẫn I còn would know sống. if he died. But he fled Mà anh and đã chạy mất, abandoned me. đã bỏ rơi tôi, Left me here all alone. bỏ tôi lại đây một mình. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Nếu mà cô tha thứ cho anh ấy có thể cô sẽ phá bỏ được lời nguyền ấy. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My Yêu một father anh đánh objected cá anh em ạ. strongly. God. He did not see us together. Phải kiểm I tra con này đã miss không him đồng ý. so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Rồi bao nhiêu năm rồi không biết nhỉ. Said Con này vẫn before you can't kiểu leave yêu the thằng tower. kia ấy. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare to me. Con này đang nói dối cái gì đấy, tại vì nó vừa bảo là đến buổi tối ấy, cái gì đấy nó có thể rời khỏi cái tòa tháp này, nó có thể đi lại quanh cái đảo này ấy. Nào tí nó có jump scare mà xem. Lời nguyền này là As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. các My linh hồn khác medallion không started pulsating as soon as we started không talking. hề mạnh như cô. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. Obviously. You could be right. My fate is tied to the isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. Mệnh của tôi đã It kiểu could be your blood tăng ties một to tơ the ở cái land, chỗ này. the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I Graham loved him. có thể giải bỏ lời I'm nguyền prepared to forgive him. nếu mà cô But I must know that he regrets what he did. nếu mà Take my cô bones to him. He must bury them. This will be our farewell. forgive là cái gì? Will you speak to him? Will you do this for me? Tha thứ, nếu mà con này tha thứ cho cái thằng người yêu của nó ấy. Làm sao mình tin tưởng là con này nhỉ? Con này bảo là đem bộ xương của tôi đến cho anh ấy và bảo anh ấy kiểu chôn xác tôi đi ấy. Thì tôi sẽ tha thứ cho anh ấy và rời bỏ khỏi nơi này. Làm sao tao tin tôi? Really sad story, but something's not right. Got a feeling.
What is it? You're not telling me everything. Cô không bảo tôi You tất cả know mọi the thứ. island's dangerous, Và but cô biết là refuse to tell me about the monster that lives here. cái hòn đảo này là nguy hiểm. There is no monster. Con này vẫn cứ cãi là không hề có cái gì cả. Tôi có cảm giác là cô đang lừa tôi thôi. I think you're lying. Question is why? To protect the beast? Cô muốn Or bảo is vệ it that nó à? Tại sao lại Stop! I will not hear this. I can't help you? tôi sẽ không thể giúp Taking được anything cô. off this cursed island, from any cursed place, just too dangerous. And a dead woman's bones, that's asking for trouble. They said witches are heartless beasts. Họ bảo là Witcher là những... Will you bring Graham here then? I so long to say goodbye. Annabelle, listen. Đúng là You con never Annabelle. wished to help me, and here I had someone would finally take pity on me. Ơi! Tao sẽ giúp mày mà! Cái lồng me! Damn it, gotta catch them. How long you gonna make me wait? Đâu đây? Anh con này. Bố mày lại sợ mày quá. Mình là siêu anh hùng. Mình có sức mạnh mà. Đánh được nó. Chỉ đi theo nó thôi à? Làm sao ra ngoài này nói chuyện cho nó thoáng mát à? What was that? It sounded for a moment like you joined the race yourself. Had to fight a pester. A pester? And did you learn how to lift the curse before you lunged at her, sword in hand? Yeah, we Yes. talked a bit. Looks like I need to get her beloved to the island. Fisherman named Graham. I know the man. He lives in Oriton, village on the lakeshore. Find him immediately. We're close to unraveling this. I can feel it. Rõ ràng là nó nói dối mà. Chắc chắn là nó tấn công những người đến đây rồi. Nó có chuyện nó không biết là chuyện gì đang xảy ra trên cái hòn đảo này. Rồi đi nói chuyện về cái thằng kia, về con ma Annabelle này. Show me what you got. Đi, đừng có chết. Mình vừa chết như thế á. Lính canh các thứ gì ở đây này. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? Anh là ai? Là một Witcher. I'm a witcher. What of it? Why should I care? Tại sao tôi là con tâm? I've been to the island. Tôi đã I đến know hòn what đảo rồi. happened there. Và tôi biết chuyện gì đã xảy ra ở đấy. What do you want of me? Anh muốn cái gì?
Xin chào. Chào được luôn ạ, đi luôn ạ. Want to talk to you about Annabelle? Nói với anh về chuyện What can you know Annabelle. about her? Anh biết gì về I cô met ấy? her. Tôi đã Talk gặp to cô her. ấy, nói Annabelle's chuyện với cô dead. ấy. Drank poison. Annabelle đã And chết I- rồi. I couldn't save her. Uống thuốc độc, thằng ấy tưởng là con kia uống thuốc độc chết. Tôi đã không kịp cứu cô ấy. Anh có yêu Annabelle hay không? Did you love her? I... Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Yêu cô ấy một cách Of course. cuồng kiểu It was thế. not to her father's thế. liking. His daughter and a plain lout. Mà cha cô ấy thì không. What happened on Fyke Isle? You Điều đã gotta xảy ra tell ở me. trên hòn đảo. Where Millie, Finch and Faulkner, they rallied the men có ba all thằng roughs to go Millie, to the Finch Isle, với take cả back what Faulkner. was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it for Annabelle and me to flee. Con thằng này cũng đến cái đảo đấy với cái ba cái thằng còn lại kia. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. Twas then Bọn nó she muốn drank hiếp the cái con poison. Annabelle kia. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Cảm ơn đừng bắt tôi nói về nó nữa. Tức là thằng này, tóm tắt lại nhá, là thằng này cực kỳ yêu cái con Annabelle kia, nhưng mà cha của con Annabelle kia không đồng ý. Thế là cái thằng ba cái thằng bạn thằng này thì muốn đến cướp đồ ăn với cả kiểu vật phẩm của nhà kia, thì thằng này nghĩ là đấy sẽ là cơ hội để mà đến đấy cùng với ba thằng kia thì sẽ kiểu đưa em Annabelle kia đi trốn cùng nó được ấy. Yêu nhau quá mà, mẹ kiểu như Julio đấy, kiểu không? Romeo với Juliet đấy, kiểu thế. Nhưng mà khi mà đến đấy thì ba cái thằng kia bắt đầu kiểu chém giết hết tất cả mọi người, và nó còn muốn hiếp vào con Annabelle kia nữa. Và thế là con Annabelle đấy, bạn biết rồi đấy, nó uống thuốc độc, tưởng là uống thuốc độc chết. Thế thằng này mới rời đi và kiểu nguyền rủa bọn kia ấy. Anh có nhớ là anh đã nói những Said gì you were nguyền hollering as rủa you những fled gì the không? tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. Tôi không nhớ I lắm. wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful Đấy. magic aura on Fyke Là Isle. nói như thế nên là Passions, nguyền evil rủa họ. intent, strong cái lời emotions nguyền of này nó any bị kind can activate it. kiểu Your words could be dính, the curse's dính source. trên cái phòng, dính trên cái hòn She đảo took đấy. the poison because of them. Cô ấy đã uống thuốc độc bởi vì bọn họ. Nên mình bảo là Annabelle đã không uống thuốc It độc. wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. But uống Mage cái- wanted to protect her, cái thuốc make it ngủ. look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you Có spoke nghĩa to là Spoke to a ghost. nói chuyện với By cả the time she awoke, linh tower hồn của was cô full ấy of thôi. cold corpses. And rats. She was warm meat. Đấy. Rats ate her alive. Còn Annabelle kia bị chuột ăn sống. she was alive the whole time. But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Đấy, tại vì con Annabelle kiểu cái thuốc mà cái thằng phù thủy cái đưa cho Annabelle là một cái thuốc kiểu thuốc ngủ cực kỳ mạnh ấy, để kiểu làm cho giả vờ là Annabelle đã chết rồi ấy, kiểu giả chết ấy, thì thằng này tưởng là chết thật, thế là bỏ con đấy lại. Thế không phải lỗi của anh đâu. It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I didn't notice she was alive. It might have ended different, ended well. Bảo là nếu mà If tôi you'd ở lại stayed thì on mọi the chuyện đã island, khác I rồi. doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Bây giờ không còn gì tôi có thể làm nữa. Đâu không, mày vẫn có thể giúp được nó. Annabelle needs you. You can Annabelle help cần her. anh She's có thể still giúp được there. cô ấy. In the tower? Can I see her? Tôi có thể gặp cô ấy được Yeah. không? One thing you should know, though.
In death, Annabelle turned into a pesta. Annabelle đã biến thành Pester. một pest. What's that? More than a restless ghost. A plague maiden. A powerful wraith filled with grief and hatred that drive her. Give her the power to sow disease and death. She suffers. How am I to help her? Gods know I'm willing. Tôi có thể giúp cô ấy như thế nào? Cô cũng biết là tôi rất muốn như thế mà kiểu thế. Annabelle nghĩ là anh đã bỏ cô ấy. God, she hates me. Ghét tôi. And all this time she's thought I ran, abandoned her. Yes, Tất cả go to thời the gian này cô ấy đã tower, nghĩ talk to là her. tôi đã bỏ rơi Maybe cô you ấy. can convince her that's not how it was. Anh nên nói chuyện với cô ấy và giải thích cho cô ấy. Otherwise. Thằng này bảo là tưởng là có bé chết, con kia chết rồi nên là mới. Chứ nếu không thì nó sẽ chả bao giờ bỏ. A curse has imprisoned Annabelle and the other spirits on the island. Love can shatter its power, free her and them. Ôi, Just tình as yêu in the có thể. legends. If you know the legends, you know one bỏ kiss lời is nguyền enough to này. break an evil spell. On one condition. That it's a kiss from someone whose love is true. I told you. I said I love her with all my Bạch Tuyết heart. và bảy Take chú me lùn to à? her, please. It's dangerous. There are risks involved. Understand that, don't you? Of course. I'm no coward. I'll not run this time. Tôi sẽ không chạy như lần này đâu. Hôn con kia thì kiểu phá bỏ được lời nguyền. Chết cổ Tích vãi nổi à. Nothing. Let's go. I'm ready. Let's go to the tower. Đi em ơi, đi mày. Come on, come closer. We wanted this place because of you! I've waited long enough for revenge. And now it's Last I came through here, I still hoped Annabelle and me weren't impossible. We could have been together, and now she's dead. And it's my fault. If only I'd been able to protect her. Can't change the past, but you can still help Annabelle to move on, to rest in peace. Ôi, quá khứ đã qua rồi, đừng có nhắc lại nữa. Tập trung vào tương lai đi mày. It's terrifying here. It's too quiet. Chop chop, speed up. Sợ Let's vãi get nổi this luôn over đấy, tao with. cũng thấy thế mà. The screams. Inhuman they were. Now it's silent. They're dead. All dead. Don't think about that. Keep walking. Tiếp nhanh lên, đi nhanh lên. Mày bỏ tao một mình đằng trước cái này. Sợ lắm, xếp lại đã. Đấm chết cha. Đi lên nhanh lên. Đi lên đây, nhanh lên. Đây, nhìn trước đi rồi hãng vào nhá. Này, nhìn thấy gì không? Đấy. Bị tinh thần đi nhá. You have not forgotten. Anh đã You've không quên returned em. for me. Anh đã quay trở lại vì em. My God. Is that? Don't recognize me. It's me, Annabelle. The one you abandoned, remember? Là em đây, Annabelle, người mà anh đã bỏ rơi. I was sure you was dead. If I'd known otherwise, I would never have left you. Anh tưởng là I'd do em đã anything chết for you. I rồi. would. You know that well. Believe me, I beg you. Anh sẽ làm tất cả mọi, anh có thể làm tất cả mọi thứ vì em. Chứng tỏ điều đó đi. Kiss me. Oh hell no, bro. Careful. Oh hell no.
Quả này mà đá lưỡi thì hơi bị kinh đấy. Kinh đúng nghĩa kinh luôn đi. At last. Thế là cuối cùng cả hai đứa nó chết à? The curse is lifted, and Graham and Annabella are reunited. Lời nguyền đã được kiểu phá bỏ được lời nguyền này rồi ấy. Em ơi, anh làm xong hết việc rồi đó. Rồi em vừa chỉnh lại tóc đấy. Geralt, just when I was starting to miss you. Ôi dồi ôi, em nhớ anh. Thằng phù thủy ở trên hòn đảo là ai? Tell me more about this mage from the Isle. Were you two close? Never expected you'd take such an interest in my private life. More interested to know if you bonded as fellow magic Không practitioners. ngờ là anh lại Well, quan we tâm had đến little in kiểu common in that sống riêng tư arena. của em lại như thế. Oh, Alexander was one of those anxious experimenters, forever short on sleep. Kiểu mình lúc nào chẳng quan tâm đến The em. kind that thinks perfect happiness is an isolated tower and a full set of vials and alembics. Gì đấy? À, cái thằng phù thủy Alexander là một cái thằng thích làm thí nghiệm thôi. Kiểu Fyke Isle's free of its curse. làm xong Able to việc rồi. persuade Graham to go to the tower with you? Did you mention there was a pester involved? He Yes. knew the risks, but he'd also heard lots of stories about true love, whose kiss can break any spell. Can't Nó là một help thằng thinking ngu, that rất là gave him tin. courage. And? Rất tin vào chuyện cổ tích. Tended well? Depends how you look at it. Cái này có kết thúc Curse is tốt đẹp lifted, không? Annabelle's spirit is left in peace. Lời nguyền được But giải Graham's thoát. dead. Annabelle, Oh, poor boy. linh hồn của Annabelle thì được Still, giải thoát. he's proved that true love may be more common than some suppose. Mà thằng Graham thì chết. Alexander đã làm những cái thí nghiệm One thing's bothering me. rất là lạ. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Tại sao? Perhaps we can make up for that lost time now. Còn em này bảo là em thực sự cảm thấy hối tiếc khi mà đã không đi đến đấy với anh. Nhưng mà chúng ta có thể là làm gì đấy bây giờ. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer. Anh có thể ở lại lâu hơn There's một one chút small không? favor you might yet do for me. What Chuyện is này có it? thể giúp I em. put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Lấy hàng chứ gì lấy hàng. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. Cái này đặt I should hàng be nhưng mà ever so thằng kia grateful. nó chưa đem hàng đến nên mình bảo hỏi là mình đi check được không. Geralt, just when I was starting to miss. See you, Keira. Chắc có lẽ là hôm nay chơi đến đây thôi anh em nhỉ. Bây giờ là 1:30 bên này rồi. Một tí nữa, khoảng nửa tiếng nữa là mình phải đi học. Nên là có gì thì mình học xong rồi mình bảo quay mình chơi tiếp cho anh em đến
nhiệm vụ của em Keira này sau nhé. Ok, nếu mà các bạn nào thích cái series này thì cho mình một like và subscribe. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Chào mọi người.